xây những nhà máy, ta xây những công trình, trời xanh luôn ống khói, sáng sớm khắp đời đời. Xua tan những nghèo đói, xua tan những lầm than, ngày cha vẫn nước mơ, ngày đời vẫn nước mơ. Trái tim mãi hồng tươi, đẹp đầy những lứa đôi vì quê hương mến yêu. Nào đi ta đi lên, dựng xây quê hương ta, vùng xa đẹp trong muôn câu ca. Ta xây những nhà máy, xanh vườn ống khói, sáng sớm khắp đời đời. Xua tan những nghèo đói, xua tan những lầm than, mẹ cha vẫn ước mơ, ngàn đời vẫn ước mơ. Dù nắng mưa vẫn bền chí, gió sương vẫn vững lòng, tình yêu đang rẽ sóng đi tô thắm non sông. Nhớ ghi mãi lời bác, trái tim mãi hồng tươi, để thay những lứa đôi vì quê hương mến yêu. Nào đi ta đi lên, dựng xây quê hương ta, vùng xa đẹp trong muôn câu ca. Cùng với gia tăng số lượng các đơn vị thành viên là sự phát triển khoa học công nghệ không ngừng trong toàn hệ thống Phecon. Từ chỗ ép cọc bằng máy tự chế trong thời gian đầu thành lập, 5 năm gần đây, công nghệ ép tự hành bằng máy robot đã được đưa vào áp dụng. Từ chỗ sản xuất cọc bằng thủ công, đổ bê tông ngay tại công trường, cọc đổ trước, làm ván khuôn cho cọc đổ sau, đến năm 2008 đã dùng loại cọc ly tâm, một sản phương diện kinh tế và kỹ thuật. Từ công nghệ giếng cát của những năm cuối thế kỷ 20 đã được phát triển thành công nghệ cọc cắt đầm chặt bằng khí nén. Kỹ thuật xử lý nền bằng bất thấm gia tải thường chuyển sang công nghệ cố kết chân không, và những bước tiến đó đã mang lại hiệu quả vượt trội cho chủ đầu tư. Từ công nghệ xử lý nền bằng xi măng trộn khô những năm 2005 đã được chuyển sang công nghệ grouting đầy hiệu quả cả trên tiến độ nhanh, giá thành hạ và thân thiện với môi trường. Vâng, tất cả sự nỗ lực đó đã được công ty đánh đổi bằng tuổi trẻ, mồ hôi và cả những giọt nước mắt. Nhớ những đêm trực thí nghiệm giữa cánh đồng hoang chỉ có tiếng ếch nhái, tiếng gió hú. Nhưng chúng tôi vẫn thức, vẫn đo đếm từng mạch chia trên đồng hồ một cách tỉ mỉ nhất, chính xác nhất. Nhớ những mùa mưa phùn gió bấc, hàng chục máy khoan địa chất vẫn được huy động và làm việc trong bùn, trong mưa, lẫn với gió và những giọt mồ hôi lẫn với đất. Vừa có vị chua của đất vùng duyên hải, vừa có vị mặn chát của những giọt mồ hôi. Nhớ những đêm không ngủ, sản xuất cho kịp mẻ cọc ra công trường, đội thi công đang chờ để đưa chúng vào sâu trong lòng đất yếu, xây dựng nền móng vững chắc cho công trình. Giọt mồ hôi của chúng tôi có màu nâu là như vậy. Mời quý vị cùng đến với tác phẩm múa Giọt mồ hôi nâu, âm nhạc nhạc sĩ Quang Vinh, biên đạo Thanh Nam, Văn Hiền, do tập thể các nghệ sĩ múa Nhà hát Ca múa nhạc Việt Nam trình diễn.
Thưa quý vị và các bạn, có những câu thơ thật quen thuộc và khi được cất lên vào lúc này lại càng ý nghĩa và lay động lòng người. Tôi đang nghe Tổ quốc gọi tên mình bằng tiếng sóng Trường Sa, Hoàng Sa dội vào gần đá, tiếng Tổ quốc gọi về từ biển cả. Vâng, thưa quý vị, có thể nói rằng chưa bao giờ mà những cái tên Hoàng Sa, Trường Sa lại được nhắc đến nhiều như những ngày vừa qua. Và đây là thời điểm mà cả nước cùng hướng về những vùng biển đảo xa xôi nhưng vô cùng thân thương và gần gũi trong trái tim của mỗi chúng ta này, và cũng vô cùng bất bình trước việc Trung Quốc hạ đặt trái phép giàn khoan hải dương 981 trong vùng thềm lục địa và vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, đồng thời đã có những hành động ngang ngược, nếu không muốn nói là hung hãn, làm ảnh hưởng đến các lực lượng kiểm ngư, các lực lượng cảnh sát biển cũng như là những người ngư dân cần cù chân chất của chúng ta. Và cùng với cả nước, cũng đồng thời nhân kỷ niệm 10 năm thành lập FECON, một đoàn công tác đại diện tuổi trẻ FECON đã lên đường ra đảo Trường Sa từ ngày 28 tháng 5 tới ngày 6 tháng 6 năm 2014 để thể hiện sức trẻ, cũng như là thể hiện tinh thần quyết tâm sát cánh cùng các lực lượng bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Vâng, kính thưa quý vị, và khi đoàn lên tàu ra đảo cùng với biết bao kỹ sư FECON, chúng tôi cũng lên chuyến tàu tuổi trẻ trong một ngày mới, đi tiếp hành trình khám phá và dựng xây yêu nước bằng cách cống hiến những gì tốt đẹp của bản thân mình trong việc xây dựng xã hội. Bên cạnh những chuyến tình nguyện, những hành trình yêu thương và các hoạt động tri ân, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Vâng, và kính thưa quý vị, cũng với tinh thần hướng tới trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp, tổ chức hoạt động trong dịp kỷ niệm chào mừng 10 năm ngày thành lập FECON một cách cá tính, sáng tạo, thiết thực và bản lĩnh, thì ban lãnh đạo công ty FECON đã quyết định dành tặng những phần quà thiết thực nhất cho các chiến sĩ trên các đảo của quần đảo Trường Sa. Tuổi trẻ FECON đã mang theo tâm huyết hướng về biển đảo tới thăm tặng quà cho các chiến sĩ ở các đảo đá lớn Nam Yết, Sơn Ca hay là Sinh Tồn, Phan Vinh, Trường Sa, vân vân. Vâng, và ngay sau đây mời quý vị chúng ta cùng đến với ca khúc Tổ quốc gọi tên mình do anh Văn Đức, một người bạn thân thiết của FECON thể hiện. Mời quý vị cùng thưởng thức. Tôi đang nghe Tổ quốc gọi tên mình bằng tiếng sóng Trường Sa, Hoàng Sa dội vào gành đá, tiếng Tổ quốc vọng về từ biển cả, bão tố dập dờn trăng lưới bùa vây. Tôi đang nghe Tổ quốc gọi tên mình bằng tiếng sóng Trường Sa, Hoàng Sa dội vào gành đá, sóng cuồn cuộn lên dáng hình đất nước, một tấc biển cắt rời vạn tấc đất đớn đau. Tổ quốc của tôi, Tổ quốc của tôi, mấy ngàn năm chưa bao giờ ngơi nghỉ, ngọn đuốc hòa bình bao người đã ngã, máu của người nhuộm mặn sóng biển đông. Tổ quốc linh thiêng, Tổ quốc linh thiêng, ngọn đuốc hòa bình trên tay rực lửa, biết bao chiều mỗi người thao thức tiếng Việt Nam, biết bao chiều người lấy thân mình che chở. Tổ quốc linh thiêng, Tổ quốc linh thiêng,
ngọn đuốc hòa bình trên tay dứt lửa. Tôi lắng nghe, tôi lắng nghe, tôi lắng nghe Tổ quốc gọi tên tôi đang nghe Tổ quốc gọi tên mình bằng tiếng sóng Trường Sa, Hoàng Sa rồi vào Gành Đá. Tiếng Tổ quốc vọng về từ biển cả, bão tố dập dần trăng lưới bùa vây. Tôi đang nghe Tổ quốc gọi tên mình bằng tiếng sóng Trường Sa, Hoàng Sa rồi vào Gành Đá. Sóng cuồn cuộn lên dáng hình đất nước, một tấc biển cắt rời vạn tấc đất đớn đau. Tổ quốc của tôi, Tổ quốc của tôi, mấy ngàn năm chưa bao giờ ngơi nghỉ. Ngọn đuốc hòa bình bao người đã ngã, máu của người nhuộm mặn sóng biển đâu. Tổ quốc linh thiêng, Tổ quốc linh thiêng, ngọn đuốc hòa bình trên tay dựng lửa. Biết bao chiều mỗi người thao thức tiếng Việt Nam, biết bao chiều người lấy thân mình che chở. Tổ quốc linh thiêng, Tổ quốc linh thiêng, ngọn đuốc hòa bình trên tay dựng lửa. Tôi lắng nghe, tôi lắng nghe, tôi lắng nghe Tổ quốc gọi tên mình. Tôi lắng nghe, tôi lắng nghe, tôi lắng nghe Tổ quốc gọi tên mình. Thưa quý vị, tình yêu của những người mẹ dành cho con dường như không bao giờ vơi cạn. Ngay cả khi con đã trưởng thành, trở thành chỉ huy trưởng công trường, nhưng mẹ vẫn lo lắng lặn lội tới tận công trường để thăm con, chứng kiến cảnh con vất vả sớm khuya, hết lo đúng tiến độ, lo dầu máy, lo nhận cọc, lo thi công đúng chất lượng, an toàn cho anh em, lại còn lo đến thời tiết khắc nghiệt, mẹ thương con đến thắt lòng. Vâng, và có những khi mà những cặp vợ chồng phê con đều bận bịu phải ra công trường, con nhỏ thì lại đau ốm không ai trông. Những lúc đó thì có thể nói là các bà, các mẹ sẽ vô cùng tất tả, bỏ cả nhà cửa, bỏ cả ruộng vườn, chạy lên thành phố để chăm cháu, cho con yên tâm công tác. Những lời ca sau đây xin được là những lời đẹp đẽ nhất, là những lời biết ơn từ đáy lòng của những đứa con nhận thấy mình thật may mắn khi có được mẹ trong cuộc đời. Mời quý vị cùng đến với bài hát Điều Không Thể Mất, biên đạo Thanh Nam Văn Hiền, sáng tác nhạc sĩ Ngọc Châu, biểu diễn Trần Thị Ái Vân, Phó Viện trưởng Viện Nền Móng và Công trình Ngầm. Mời quý vị cùng thưởng thức ca khúc này. Sông trào dạt dào yêu thương, mưa sông bão nổi trên thế gian nào đâu sánh bằng tình mẹ thương con. Qua mọi gian nan tình mẹ thương con
chứa chan không mất bao giờ. Ông ngóng con sống trên đời dù bao gian lắm, trái tim con hướng về mẹ như ánh mắt trời, như con sống trao giả sao yêu thương. Con luôn nhớ về tình mẹ bao la, sẽ không đánh mất trong giao yêu thương. Mưa giông bão nổi trên thế gian nào đâu sánh bằng tình mẹ thương con qua mọi gian nan. Tình mẹ thương con chứa chan không mất bao giờ. Thương năm con sống trên đời dù bao gian lắm, trái tim con hướng về mẹ như ánh mắt trời, như con sống trao giả sao yêu thương. Con luôn nhớ về tình mẹ bao la, sẽ không đánh mất trong tim. Thương năm con sống trên đời bao gian lắm, trái tim con hướng về mẹ như ánh mắt trời, như con sống trao giả sao yêu thương. Con luôn nhớ về tình mẹ bao la, sẽ không đánh mất trong tim. Kính thưa quý vị, cùng lúc đó cũng có những người mới đầy nhiệt huyết gia nhập Phê Con, mang tài năng và tâm huyết của mình giữ cho ngọn lửa tinh thần của Phê Con khởi nghiệp, dấn thân với khát vọng cống hiến mãnh liệt còn cháy sáng mãi, đúng như lời bài hát Sát Cánh Bên Nhau. Trong hầu hết các tác phẩm dự cuộc thi Tôi Yêu Phê Con thì chúng ta đều bắt gặp hình ảnh Phê Con trong suốt chặng đường 10 năm phát triển của mình. Và hơn thế nữa, một tinh thần sát cánh bên nhau chính là giá trị cốt lõi của Phê Con trong cuộc cạnh tranh khốc liệt trên thương trường. Và giá trị ấy rất chân tình và đậm tính nhân văn. Ngay sau đây chúng ta cùng đến với bài hát Sát Cánh Bên Nhau, sáng tác nhạc sĩ Sĩ Luân, do tập thể nam nữ Phê Con trình bày.